Cùng con gái Việt Nam ăn bữa tối, netizen Trung Quốc phản ứng gì? Lần này nó lạ lắm. Kính chào các bạn khán giả của netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề Vlog hàng ngày, ăn bữa tối cùng con gái Việt Nam. Video đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức chú ý và đại bộ phận netizen đều cảm thấy vô cùng thú vị và để lại nhiều bình luận khác nhau. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé. Đôi mắt của cô gái đầu tiên tràn ngập sự sợ hãi trong giây lát. Đúng vậy, tôi đã xem lại đoạn phát lại 2 lần, nhưng thứ tôi nhìn thấy là ánh mắt chợt nhìn thấy điều gì đó đáng sợ, tôi rùng mình. Đây là Việt Nam chứ không phải Myanmar, Campuchia nhé anh em ha ha. Bạn có nghĩ chỉ có miền Bắc Myanmar mới có lừa đảo sao? Cách quản lý an ninh ở Việt Nam vẫn rất tốt. Tôi đã xem nó 2 lần và nghĩ rằng hành vi và biểu cảm đó thực sự là nỗi sợ hãi. Bạn đang ăn giờ bỗng có điện thoại di động chụp ảnh bạn vẫn đang nói chuyện và bạn thấy việc bị quay video là không bình thường. Ví dụ khi nghe người nước ngoài nói tiếng Anh, bạn không cần phải suy nghĩ đối phương nói gì sao. Rõ ràng là những gì sẽ làm vào ban đêm sẽ tạo thành một hình ảnh phản chiếu và đôi mắt của một người nhìn thẳng vào tâm hồn. Rõ ràng là sợ hãi, một phản ứng bản năng. Một nhóm người nhạy cảm được phát hiện trong video he he. Bạn có ngạc nhiên khi bất ngờ nhìn thấy một đoạn video đang được quay không? Các blogger có thường xuyên đánh đập họ không ha ha? Đúng vậy, và đó không chỉ là nỗi sợ hãi thông thường. Chỉ cần bạn ở nước ngoài, mọi thứ bạn thấy đều là lừa đảo ha ha. Những lời đồn thổi trên mạng đều do những người như các bạn gây ra. Bây giờ miễn là tôi là người đến từ một nước Đông Nam Á thì tôi không tin ai cả, nhất là người Trung Quốc. Cô gái đầu tiên giật mình không dám cử động, có phải bị bắt cóc không? Ha ha. Tại sao cô ấy sợ bạn khi bạn nói chuyện? Nhìn vẻ mặt của cô ấy, tôi có chút sợ hãi, đoán chừng blogger này có thủ đoạn gì đó. Có khả năng họ là người Việt Nam không? Ha ha, cũng có người Việt như vậy, ai nói các nước Đông Nam Á không có khu công nghiệp, kể cả Singapore phát triển và an toàn nhất, ngay cả Dubai cũng có 4 khu công nghiệp lớn. Những người nói Việt Nam không có hoặc là bịa đặt hoặc là những kẻ ngu dốt. Tôi muốn hỏi, Việt Nam có an toàn không? Trong một số quốc gia Đông Nam Á, Việt Nam lẽ ra là quốc gia an toàn nhất. Thủ đô của họ liệu có tốt hơn không? Nó khác với Việt Nam tôi thấy trên mạng, sao bạn không ăn bỏ? Việt Nam an toàn, tôi không tin, tôi chỉ tin nước Trung Hoa lớn của tôi an toàn. Bạn nói dối, tôi vừa kiểm tra, Myanmar là an toàn nhất. Đừng xấu hổ ở đây nếu bạn có kiến thức kém. Pháp luật và trật tự ở Việt Nam rất tốt, tôi đã đến đó vào tháng 3, cuối tháng này tôi muốn đi lần nữa. An toàn, Việt Nam là quốc gia tương đối an toàn ở Đông Nam Á. Việt Nam cũng là nước xã hội chủ nghĩa nên không có vấn đề gì về an ninh cả. Đừng nghe những lời nhảm nhí của họ, đừng rời khỏi Trung Quốc để được an toàn. Là mình muốn đến Việt Nam quá, bạn đầu tiên siêu đẹp. Bạn đi đi, tôi hy vọng sẽ chú ý đến sự an toàn trong công viên. Ở Việt Nam không có gì ăn nên bạn sẽ dẫn đầu bếp sang đó và vây quanh bạn với các mỹ nhân. Thực sự, bạn đầu tiên đẹp quá, tôi thích cô ấy. Tên cô ấy là Tiểu Ái. Con gái Việt Nam có làn da đẹp và rất đẹp. Việt Nam không phải đều ăn những thứ kỳ lạ đó sao? Ha ha, đừng vướng vào những điều này, bạn sẽ biết sau khi tiếp xúc, con gái Việt Nam thực sự có làn da rất tốt và làn da đặc biệt đàn hồi. Mình cực kỳ ghét hiệu ứng làm đẹp, camera nguyên bản tự nhiên và chân thực nhìn đẹp. Đồ ăn Việt, Thái vẫn ngon nhưng Ấn Độ thì lạ. Đồ ăn ở Việt Nam cũng bình thường, chỉ là tôi chưa quen thôi. Anh làm gì với nhiều phụ nữ Việt Nam thế? Chúng tôi live streaming. Phụ nữ Việt có trắng như vậy không? Có đấy. Có phải con gái Việt nào cũng đẹp thế này không? Đúng đấy. Douyin toàn người đẹp, thảo nào những người phụ nữ này lại thích chơi Douyin, tôi đã tự yêu chính mình. Người đẹp thứ hai xinh quá. Và lại có một cô gái Việt Nam ngọt ngào như vậy. Những cô gái này nhận rất nhiều tiền để lấy chồng. Con gái Trung Quốc không quên giới thiệu giá cả các mặt hàng tiêu dùng ở Việt Nam cho netizen trong nước. Kính chào các bạn khán giả của netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề Vlog hàng ngày, tiêu dùng ở thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam. Video đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức bất ngờ và đại bộ phận netizen xứ tỷ dân đều cảm thấy vô cùng thú vị và để lại nhiều bình luận tranh cãi khác nhau. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé.
Hôm qua tôi mua một túi bột giặt nhỏ, 50.000 đồng. Ở Trung Quốc 3 nhân dân tệ một túi, ở đây 15 tệ, nhu yếu phẩm hàng ngày thực sự rất đắt. Vì cái bút ở đây nhập từ Trung Quốc nên nhiều thứ đắt hơn Trung Quốc. Mệnh giá tiền Việt Nam chỉ nhỉnh hơn một chút, tiêu thụ là như nhau. Chưa từng sống ở đó thì đừng nói đồ ở Việt Nam rẻ, Việt Nam không rẻ. Nhiều người 250 chưa nhìn thấy thế giới, tôi nghĩ Việt Nam tốt. Chúng ta tiến bộ phải khiêm tốn, sự phát triển của chúng ta đúng là tiến bộ nhảy vọt, nhưng chúng ta không được kiêu ngạo, coi thường người khác. Bạn có thể thấy rằng tôi đã coi thường các quốc gia khác ở đâu, đắt là có thật. Cũng khá tốt, tiêu 500.000 cũng ngang với tiêu 50 tệ, rồi làm phép tính, 500.000 bằng 160 tệ. Gái Việt Nam xinh quá, tôi khuyên bạn nên đến Việt Nam để sống, đừng nghĩ rằng nền kinh tế của họ không tốt bằng chúng ta, mọi thứ nên rẻ hơn. Tôi đã ở thành phố Hồ Chí Minh được vài tháng và chi phí sinh hoạt không thua kém gì ở Trung Quốc, thậm chí cao hơn. Vớ vẩn làm sao, túi bột giặt nhỏ mà 12.000, ai nói vớ vẩn, 711 tôi mới mua hôm kia. Tôi đã ở Việt Nam 15 năm và tôi đi mua sắm nhu yếu phẩm hàng ngày một lần một tuần, tôi không biết. Thì bạn đến cửa hàng 711 dưới lầu quận 7 bạn đến kiểm tra xem mình có nói dối không nhé. Vào Việt Nam đã 15 năm, vậy ở Việt Nam không có gói bột giặt 50.000 sao? Thực sự không quá đắt, bột giặt ở VN có mấy trăm ngàn, không có gói bạn nêu giá 50.000. Thật ra thì cậu có thể cười trừ, tôi không ngờ cậu lại nghiêm túc như vậy, ngay cả khi nó là cùng một thương hiệu, tôi tin tưởng giá của cả hai bạn, sự thật là có hàng giả ở khắp mọi nơi. Vốn dĩ đó là nhận xét khách quan, chỗ nào cũng có ưu khuyết điểm nên có người không tin, cũng là do tính cách của tôi. Thiếu ngành sản xuất trong nước, phần lớn phụ thuộc vào nhập khẩu, vâng, cửa hàng tạp hóa đắt tiền. Với mức tiêu thụ cao và mức lương thấp như vậy, làm thế nào để người dân địa phương sống? Giá nhà cũng ngang với Thượng Hải, và các bạo chúa địa phương ở đó cũng rất xa hoa. Có cả người nghèo và người giàu ở đó, có vẻ như nó không dành cho những người dân bình thường để tiêu thụ. Nói chung đừng đi siêu thị kiểu này, siêu thị mắc lắm. Đúng vậy, đối với người bình thường và tầng lớp lao động mà nói, chỉ số hạnh phúc ở đây cao hơn ở Trung Quốc, ngôi nhà đã đè bẹp 2 thế hệ. Người dân địa phương sống rất hạnh phúc, ai cũng vợ đẹp con ngoan, ai cũng có rượu để uống, ai cũng không lo già yếu không nơi nương tựa. Họ không có giá nhà cao, không phải trả nợ và không có giá cô dâu. Miền Bắc Việt Nam giống người Hoa hơn, họ cần cù và thích tiết kiệm. Miền Nam Việt Nam thì khác, có thể nói miền Bắc là phiên bản thu gọn của Trung Quốc, miền Nam là phiên bản thu gọn. Người châu Âu và người miền Nam nói chung không thích tiết kiệm, tiêu xài hoang phí, chỉ biết ăn, uống và vui vẻ. Bạn thử nghĩ xem, nếu bạn không có thế chấp, tiền lương của bạn có đủ để bạn ăn uống, vui chơi hàng ngày không? Ít nhất hãy ăn những gì bạn muốn và thỉnh thoảng đi du lịch. Rốt cuộc, hầu hết người Trung Quốc tiền lương của mọi người đang trả nợ thế chấp, họ kiếm được 6.000 một tháng và họ phải trả 4.000, nếu không có thế chấp, chúng tôi cũng rất hạnh phúc. Anh sẽ sang Việt Nam tìm em ngay. Việt Nam không mua những mặt hàng nhập khẩu lớn và chi phí sinh hoạt hàng ngày chắc chắn thấp hơn ở Trung Quốc. Nếu bạn ăn đồ ăn Trung Quốc và đồ ăn phương Tây mỗi ngày, chi phí chắc chắn sẽ cao. Làm thế nào để những người bình thường sống nếu họ cao như vậy? Nói chung, người Trung Quốc có thu nhập tương đối thấp ở Việt Nam thích nói rằng mức tiêu thụ ở đây cao. Ban đầu tôi ở Việt Nam 4 năm, tôi không nghĩ Việt Nam rẻ, chỉ có một số nông sản rẻ hơn. Do chưa có ngành sản xuất riêng nên hầu hết mọi thứ đều phải nhập khẩu. Mua dao cạo râu sẽ thấy giá cao hơn ở Trung Quốc. Tuy nhiên Mỹ muốn chuyển công xưởng thế giới của Trung Quốc nên Việt Nam cũng đang được hưởng cổ tức, phát triển tốt hơn nhưng cơ sở hạ tầng quá kém, mất điện thường xuyên và do các hiệp định bảo vệ môi trường của WTO, trung hòa carbon, v.v. việc sản xuất nhiệt điện bị hạn chế. Đặc biệt là sau khi Trung Quốc gia nhập, Việt Nam công nghiệp chế tạo càng khó khăn hơn vì 40% điện nhập từ Trung Quốc. Tôi nghĩ rằng giá cả cũng tương tự như ở Thượng Hải, vài những nhu yếu phẩm hàng ngày thì hơi đắt, chỉ dưa hấu và xoài rẻ hơn một chút so với Thượng Hải. Tôi sống ở phố Nhật Bản. Thành phố Hồ Chí Minh mức tiêu thụ sẽ cao hơn và quận 1 của phố Nhật tối đa tương đương với mức tiêu thụ của các thành phố hạng 2, cá nhân tôi nghĩ nó tệ hơn Thượng Hải một chút. Nếu mức tiêu thụ đại chúng không thấp, hay đi lao ăn 300 nhân dân tệ trên đầu người. Tôi chỉ đưa ra một ví dụ, một bát mì địa phương ở Việt Nam có giá hàng chục nhân dân tệ. Cao thật đấy, tương đương New York một tô bún bò Việt Nam giá mấy chục. Tôi xin bạn, hãy đến và xem, ngoại trừ trái cây nhiệt đới và thuốc lá, tôi không thể tìm thấy thứ gì rẻ hơn ở Trung Quốc, hầu như tất cả đều gần giống nhau, thậm chí có một số mặt hàng nhỏ của Trung Quốc, chẳng hạn như điện quạt, bàn ghế và đồ dùng sinh hoạt khác, đồ dùng thì đắt hơn hàng Trung Quốc, nào kem đánh răng, bàn chải, dầu gội, bột giặt, tôi chưa bao giờ thấy rẻ,
cái nào cũng bằng giá của Trung Quốc. Tôi nghĩ rằng nhu yếu phẩm hàng ngày rẻ hơn, tất cả đều là của các công ty quốc tế và giá cả trên toàn thế giới sẽ không chênh lệch nhiều. Ngoại trừ Siwon, tất cả những bức ảnh cô ấy chụp đều được nhập khẩu, không có gì lạ khi nó không đắt. Bạn nên chụp ảnh những thứ cần thiết hàng ngày trong nhà của những người bình thường. Hãy sống ở đó, tiêu thụ hàng ngày không tệ hơn trong nước, thu nhập của bạn cao bao nhiêu, để tôi xem. Làm thế nào về giá cả trong Bình Dương? Tôi sẽ đến Bình Dương cho một chuyến công tác vào tháng tới. Ngoài thành phố Hồ Chí Minh ở miền Nam Việt Nam, mức tiêu thụ ở Bình Dương khá cao, có nhiều nhà hàng Trung Quốc, một đầu cá kho tiêu sắt nhỏ khoảng 100 tệ. Tôi ở Bình Dương, giá rất cao, cơm chân giò lợn Bình Dương 80 không đê, đắt hơn trong nước. Nó nằm ngoài sức tưởng tượng của bạn. Nếu bạn đi siêu thị Trung Quốc ở Bình Dương, hàng hóa gấp đôi ở Trung Quốc, thà đi siêu thị Nhật Bản, đồ ăn Trung Quốc cũng đắt và không ngon. Nếu bạn có thể ăn thức ăn Việt Nam, đừng ăn thức ăn từ nơi khác. Không thành vấn đề, miễn là lương của bạn đủ cao, bạn sẽ không cảm thấy đắt. Bạn phải nhớ rằng những người có thể lừa bạn khi bạn ra ngoài, ngoại trừ người nước ngoài, là người dân địa phương. Thực phẩm Trung Quốc là cao ngất trời ở đây, cơm gà vàng hầm không ngon lắm, khoảng 40 tệ một miếng, ăn sáng 30 tệ, ăn cũng không ngon lắm, mua 2 quả trứng về tự nấu sẽ tốt hơn. Mua đồ ở Việt Nam tính theo kg nên dưa hấu 1,5 tệ ký, khá rẻ. Có rẻ không? Các quầy hàng ven đường ở Quảng Tây giờ đắt hơn 1,2 tệ, thường là 10 tệ cho 2 người, 5 tệ cho 2 người. Dưa hấu rất rẻ nhưng sức tiêu thụ nói chung không hề thấp, giá nhập khẩu không hề rẻ. Mang hàng chục nghìn đô la đến đây và cảm thấy rằng bạn có thể là một bạo chúa địa phương, nhưng tôi chưa từng đến đây bao giờ. Trong mắt họ, Việt Nam nghèo, họ cho rằng cái gì cũng phải rẻ, nhưng họ đâu biết rằng, ngoại trừ đặc sản trong nước, những thứ khác đều phải nhập khẩu, giá đắt hơn hàng trong nước là như nhau. Trước khi tôi đến Việt Nam lần đầu tiên cảm nhận. Mức tiêu thụ ở Việt Nam thực ra không thấp, cảm giác 500.000 tệ cũng giống như 50 tệ ở Trung Quốc. Trên thực tế, nó đắt hơn ở Trung Quốc, bản thân tôi đã trải nghiệm và vẫn đang trải nghiệm,